theo làn rượu 58 độ cháy rát nơi cổ họng, Đường Lạc Tuyết cũng triển khai thuật mã tiên. Các ngươi, lũ vô ơn phản bội, nói với các ngươi vài lời hay mà không nghe. Còn tưởng mình giỏi giang lắm. Sau đó cô lao vào 4 con trồn vàng, trận chiến ác liệt khống chế chúng hoàn toàn. Lúc này, Nhị gia trừng mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm, yêu cầu con cóc thả người. Thấy Âm lão gia không chịu nói, Nhị gia giáng một chưởng nhưng chỉ làm vỡ đầu con ngựa giấy. Thì ra Âm lão gia đã bị một con trồn vàng di chuyển lên chiếc quan tài đỏ. Nhị gia không muốn dây dưa thêm, để lại vài câu dọa nạt rồi xách Đường Lạc Vũ rời đi. Ngay lúc đó, nữ thi trong quan tài bỗng bật dậy, khiến Nhị gia kinh ngạc. Vì trồn vàng nhập xác chớt sẽ tự hủy đạo hạnh, chưa kịp nói gì, nữ thi đã lao tới tấn công hắn. Với cơ thể người, trồn vàng ngay lập tức tăng sức mạnh chiến đấu. Sức mạnh lúc này của nó ngang ngửa với Nhị gia, đúng là chó thì sủa, mèo thì cào. Trồn vàng đánh nhau thì dùng cặp móng sắc bén, đạo hạnh càng sâu, móng của Hoàng Tiên càng sắc nhọn. Nhị gia dù sao cũng là trồn vàng đã tu thành tiên, nắm bắt cơ hội để lôi trồn vàng ra khỏi cơ thể nữ thi. Không còn sự điều khiển của trồn vàng, cơ thể cũng ngã xuống. Khi Nhị gia quay lại kiểm tra vết thương của Đường Lạc Vũ, Âm lão gia lại lén chui ra từ miệng nữ thi. Vụt, một chiếc lưỡi dài đâm xuyên qua xương bả vai của Nhị gia. May là cô phản ứng nhanh nên tránh được các đòn hiểm tiếp theo. Lúc này nữ thi bò trên 4 chân, tạo thành một tư thế mà A Thủy rất quen thuộc. Quả nhiên là chiêu đó, đáng tiếc là Nhị gia không biết chiêu trưởng từ trên trời giáng xuống, nên bị Âm lão gia hất văng. Lúc này hắn bật dậy, nắm lấy Nhị gia mà hỏi xem vừa rồi sự ngạo mạn đó đã biến đi đâu. Nhưng Nhị gia chẳng nương tay, cắn mạnh vào cánh tay của Âm lão gia. Đối mặt với sự khiêu khích này, hắn nổi giận đùng đùng, một tay ấn đầu Nhị gia xuống đất. Kể từ khi thành tiên, Nhị gia chưa từng chịu nhục thế này. Hắn cắn răng truyền âm cho cô gái trong cơ thể, Lạc Tuyết, cho ta mượn 3 năm tuổi thọ. Nhờ có sự gia tăng tuổi thọ, Nhị gia đã cắt đứt lưỡi của Âm lão gia bằng một cú cào. Sau đó, các đòn tấn công dồn dập nhắm vào Âm lão gia. Nhiều loại pháp thuật của Hoàng Tiên được tung ra, khiến Âm lão gia không có cơ hội phản đòn. Cuối cùng, hắn túm lấy thân xác của Âm lão gia, chuẩn bị đưa hắn xuống địa phủ. Nhưng cô lại quên mất thân xác hắn là một con cóc ghẻ, bị độc tố trên lưng hắn ăn mòn tay. Nhị gia cảm nhận được sức mạnh của độc tố này, sau khi đánh ngã Âm lão gia, hắn liền vội vàng rút lui. Độc tố theo thời gian đã gần như lan khắp cơ thể. Không còn cách nào khác, hắn đành tìm đến Trương Tiểu Sinh để nhờ giúp đỡ. Thật trùng hợp, trong sách của Thông Thắng Môn có ghi chép về Âm lão gia. Bạch xà sinh ra vàng, sinh ra thành kim thiềm. Kim thiềm là biểu tượng của tài lộc và trường thọ. Kim thiềm ngàn năm tuổi có thể hóa hiện tứ minh, sinh trưởng đến vạn năm, trên đầu sẽ mọc một cặp sừng rồng. Phù hộ người ấn thích sẽ phát tài lớn trong năm nay. Còn ở thời cổ đại, kim thiềm còn có khả năng trừ tà và chế ngự âm thi. Từng có một người của Thông Thắng Đường chứng kiến cảnh tượng kim thiềm hàng phục quỷ dữ. Đó là một ngôi làng nhiễm dịch xác chết, mọi người đều biến thành thây ma. Khi Phong Bạch Vũ bị vây kín, một đạo sĩ mặc áo choàng đỏ đến cứu. Trên áo choàng có thêu một con kim thiềm 4 chân. Khi đạo sĩ thi triển pháp thuật, lũ thây ma xung quanh bị ánh vàng của kim thiềm làm cho khiếp sợ bỏ chạy. Kim thiềm thêu trên áo cũng sống lại, dưới sự uy hiếp của nó, bọn thây ma ngoan ngoãn theo đạo sĩ rời đi. Đó là thuật đuổi xác của kim thiềm đạo, người ta kể rằng họ sẽ đuổi xác đến một nơi bí mật. Khi kim thiềm đạo đạt số lượng xác nhất định, công đức viên mãn, có thể phi thăng. Kim thiềm mà họ tu luyện sẽ được để lại để trấn giữ xác chết. Tiểu Niên đoán Âm lão gia chắc chắn có liên quan đến kim thiềm đạo. Họ đã đến chùa Văn Trung để nhờ sư phụ Tố Viễn giúp đỡ. Lúc này Đường Lạc Tuyết đã yếu đến cực điểm, tình hình càng tồi tệ hơn khi Âm lão gia cũng đến tìm cô để trả thù. Ban đầu, vô số quạ xâm nhập vào vùng đất thiêng của Phật môn, rồi từ trên trời rơi xuống vài bóng người. Có một nhà sư tiến lên thử xem, phát hiện rằng chúng đều là những hình nhân giấy. Những hình nhân giấy này không sợ bị đánh đập, chỗ bị đập bẹp sẽ nhanh chóng phồng trở lại. Phương Trượng thấy tình hình bất ổn, liền dẫn mọi người lập ra trận pháp La Hán phục ma. Các hình nhân giấy bị giam trong trận, bị ánh sáng Phật chiếu và lập tức bốc cháy dữ dội. Trương Tiểu Niên đang mải mê xem, thì Tiểu Hắc bị bạn hắn nhập vào liền nhắc nhở rằng vẫn còn một kẻ lọt lưới. Lúc này trong phòng chỉ có Đường Lạc Tuyết đang yếu đuối. Trương Tiểu Niên hoảng hốt chạy vào phòng, thấy thời gian không còn kịp nữa, anh dùng thuật kim thiền thoát xác, đặt mình chắn trước Lạc Tuyết để đỡ đòn. Nhìn vết thương trên ngực, anh cuối cùng nhận ra đó là loại hình nhân giấy sống. Trương Tiểu Niên dùng thân mình kìm chân hình nhân giấy, cho Lạc Tuyết vào trận phục ma để tránh nạn. Tiếc rằng anh pháp lực còn yếu, thử nhiều cách mà không thể khống chế hình nhân này. Đúng lúc đó, một bầy chuột từ dưới đất chui lên, lao vào cắn xé hình nhân giấy. Chẳng mấy chốc, chúng cắn nát nó thành một đống tro đen. Thì ra nhị gia nhà họ Hoàng đã mang người đến trợ giúp. Nhị gia nhặt đống tro đen trên đất thoa lên ngực Trương Tiểu Niên, vết thương lập tức giảm đau. Sau đó Trương Tiểu Niên mời 3 vị tiên mã tới bên ngoài sân, dễ dàng hạ gục bọn quạ và các hình nhân giấy còn lại. Dưới sự dẫn dắt của tiên gia, anh cuối cùng cũng bắt được con quái điểu cầm đầu. Hóa ra bên trong nó có một con trồn vàng điều khiển đàn quạ. Không bắt được kẻ chủ mưu, anh vô cùng khó chịu. Lúc này 3 vị tiên gia đều nhập vào Trương Tiểu Niên, khiến cơ thể anh tràn đầy sức mạnh. Nhưng Âm lão gia rất xảo quyệt, nhân lúc Lạc Tuyết yếu ớt đã cưỡng ép nhập vào cô.
Trương Tiểu Niên lúc này cũng lúng túng, không dám làm tổn thương cơ thể Lạc Tuyết, chỉ có thể uy hiếp Âm lão gia phải ra ngoài. Nhưng lúc này, hắn lại dựa vào cơ thể này mà trở nên ngông cuồng. Cô gái này đã khiến đạo hạnh trăm năm của hắn tiêu tan. Giữa hai người chẳng có khả năng hóa giải, vì họ bị để lại ở nơi bí mật để trấn giữ cửa âm. Theo thời gian, trong cơ thể họ cũng tích tụ nhiều âm khí. Hàng năm vào tháng 3, tháng 7 và tháng 11, họ sẽ thay ra. Để tránh âm khí gây hại cho nhân gian, họ phải nuốt lớp da cóc vào bụng để tiêu hóa. Trong lúc tiêu hóa, họ cần một nữ thi cực âm ở bên để hỗ trợ. Quá trình này lặp đi lặp lại cho đến khi họ đạt kim thân. Khi đó, họ mới có thể bước vào đại đạo kim thiềm. Nếu quá trình này bị ngăn cản khiến da cóc không tiêu hóa được, đạo hạnh sẽ bị âm khí nuốt chửng cho đến khi tan biến. Lời giải thích của Âm lão gia khiến Trương Tiểu Niên giận dữ. Đại đạo kim thiềm danh giá sao lại có thể tu luyện bằng cách nuôi xác và luyện xác? Ngay cả đạo của mình cũng không hiểu rõ, còn đòi đi tìm người trả thù. Đúng lúc đó, con trồn trắng trong người truyền âm cho Trương Tiểu Niên, hãy tiến lên cắn vào đầu lưỡi của hắn. Ta sẽ vào cơ thể hắn mà giải quyết hắn. Trương Tiểu Niên nghĩ, có cách này sao không nói sớm. Lập tức ôm chặt lấy Đường Lạc Tuyết. Vài phút sau, cô gái kiệt sức ngã xuống đất, trồn trắng cũng nhập vào cơ thể cô. Sau đó, một bóng dáng nhỏ của cóc và bóng trồn lớn xuất hiện phía sau cô gái. Khi bóng trồn sắp nuốt chửng bóng cóc, một đàn quạ bay đến đưa Âm lão gia đi. Nhìn Âm lão gia trên không trung, nhị gia nói với Trương Tiểu Niên đừng lo lắng, vì hôm nay trợ thủ không chỉ có trồn trắng. Phía nam có thỏ trừ tà, phía bắc có mèo điều khiển xác. Người đến giúp là một con mèo mướp, mèo biết thuật điều khiển xác. Những xác quạ trên mặt đất đột ngột sống lại, bay lên tấn công đàn quạ trên không. Chúng chiến đấu kịch liệt hồi lâu, con quạ mà Âm lão gia cưỡi bị đánh rơi xuống. Họ định buộc hắn giải trừ độc sát trên cơ thể cô gái, nhưng Âm lão gia lại tự phát nổ ngay tại chỗ. Khói tan đi, một chiếc quan tài đỏ lớn hiện ra trước mặt Trương Tiểu Niên. Âm lão gia đứng trên quan tài, ôm một chiếc trống nhỏ. Chỉ thấy hắn nuốt chiếc trống vào miệng và bắt đầu gõ điên cuồng bằng móng vuốt. Tiếng trống vang lên, khiến nắp quan tài cũng bắt đầu nứt ra. Thứ bên trong sắp phá quan tài mà ra. Khi còn sống, ta từng chịu đựng sự ngược đãi kinh hoàng. Dù đã chết trăm năm, hai tay ta vẫn không thể rời khỏi tư thế che mặt mà khóc. Sinh ra trong một gia đình trung lưu, dung mạo nổi bật từ nhỏ. Năm ta 18 tuổi, trời hạn hán liên tục và gia đình ta được chọn làm lễ hiến tế cầu mưa. Ta bị nhốt vào căn phòng tối và ép uống thứ trà thần kinh khủng đó. Đến ngày lễ, họ lột sạch quần áo ta, rồi bôi đầy sáp nóng lên khắp cơ thể ta. Giữa trưa nắng gắt, đôi mắt ta bị che bởi khăn đỏ và phơi dưới ánh mặt trời. Ta sợ rằng lời cầu mưa của họ sẽ thành công, chỉ có thể âm thầm nguyền rủa trong lòng. Nếu trời muốn đổ mưa, thì hãy để oán khí của ta nhuộm vào mây trời. May thay, cho đến khi ta chớt khô dưới nắng, vẫn không có một giọt mưa nào rơi xuống. Trong tiếng cười lạnh thấu xương, sát khí tỏa ra khắp nơi. Mọi người trong sân cảm thấy rùng mình, ngọn lửa trên ba thanh bảo kiếm cũng yếu đi vài phần. Phương Trượng vội nhắc nhở, càng nhiều người, lửa càng mạnh. Hãy ôm nhau để lửa dương được thịnh. Trương Tiểu Niên nhanh chóng làm theo, khiến cô gái đỏ mặt vì xấu hổ. Âm lão gia cũng có đối sách, hắn gọi đàn quạ đến khóc máu, dùng máu của vật xui xẻo để phá giải thuật này. Tiếp đó là màn biểu diễn của Bạch Sát. Hắn quay ngược đầu nhìn chằm chằm vào mọi người, khiến ai nấy đều cảm thấy như đang ở trong nham thạch, bị thiêu đốt đến mức la hét thảm thiết. Trong lúc nguy cấp, đại sư Tố Viễn đứng ra, ông dùng chính tinh lực của mình để triệu hồi tượng Vi Đà và La Hán. Bất kể Âm lão gia gõ trống thế nào, Bạch Sát đều sợ hãi quỳ xuống đất không dám động đậy. Đột nhiên, đầu hắn bị đánh cho tụt vào. Khi đại sư chuẩn bị tung một cú đấm vào Âm lão gia, một kẻ không mời mà đến đã đỡ lấy cú đánh. Trương Tiểu Niên nhận ra đó là linh thể bí ẩn xuất hiện trong sự kiện nửa đoạn đỏ. Hắn lại xuất hiện lần này, dễ dàng chặn được cú đấm của Tố Viễn. Hắn khẽ vung tay và nửa cánh tay của đại sư lập tức bị chém đứt. Sau đó, hắn nhìn về phía Âm lão gia và khẽ gọi đồ vật, chém đứt một nửa thân thể của hắn. Rốt cuộc, ngươi cũng chỉ là một phàm nhân, ngươi nói rằng tu hành là để cầu điều gì? Ta ghét nhất đám hòa thượng các ngươi, cho các ngươi 4 năm thời gian vẫn không thể thay đổi loạn thế này. Nếu như vậy, thì hãy chết dưới tay của Nhiên Chỉ đạo nhân đi. Nghe tên này, lòng Tần Viễn đại sư chìm xuống đáy vực. Kẻ này được mệnh danh là người hủy diệt, tương truyền trên trời đất có 10 người có thể thay đổi thiên đạo. 10 người này có sức mạnh và danh tiếng vang dội. Dưới áp lực của Nhiên Chỉ, Trương Tiểu Niên cảm thấy khó thở. May thay, Tố Viễn đại sư đã triệu tập toàn bộ đệ tử để củng cố tượng La Hán, nhờ đó mà có thể đối đầu khí thế với hắn. Tiếc là chênh lệch sức mạnh vẫn quá lớn, Tố Viễn và các đệ tử vẫn không thể chống lại ngọn lửa của Nhiên Chỉ. Thấy vậy, Trương Tiểu Niên vội niệm chú, muốn dùng túi càn khôn để khống chế hắn như lần trước. Túi càn khôn dường như có sức mạnh khắc chế Nhiên Chỉ. Một lúc sau, ngọn dị hỏa của hắn bị hút vào trong túi. Đại sư Tố Viễn cũng hồi phục tinh thần, ông dồn chút sức lực cuối cùng để triệu hồi hoa vi đà. Loại hoa này có thể xua tan oán khí và khiến bình minh đến sớm. Bất kể tà ma gì, ánh sáng ban ngày đều có sức mạnh áp chế lớn. Nhưng Nhiên Chỉ đạo nhân lại không hề nao núng, hắn nhặt một cánh hoa lên ngắm nghía, tay run rẩy vì xúc động. Bỗng hắn nhảy vọt lên, lao tới hoa vi đà trong tay tượng pháp tướng. Thật không ngờ ngươi lại triệu hồi được nó, cảm ơn ngươi rất nhiều. Ngươi hóa thành hư ảo,
chỉ có Hoa Vi Đà mới có thể ổn định hồn phách. Nhiên Chỉ đạo nhân không ngờ hôm nay lại có được món quý này tại đây. Với Hoa Vi Đà bù đắp nhược điểm, sức mạnh của hắn càng trở nên đáng sợ. Sau đó, hắn nhìn vào túi càn khôn sau lưng Trương Tiểu Nhiên. Gặp được vật báu thế này đương nhiên không thể bỏ qua. Đang định lấy nó, thì từ xa xuất hiện 8 người mặc trang phục kịch. Tiếng trống từ phía sau họ vang lên, 8 người nhanh chóng di chuyển, vây Nhiên Chỉ đạo nhân vào giữa. Bà Chuông cuối cùng đã đến, bà cùng người đánh trống phối hợp để tạo trận pháp. Nhiên Chỉ đạo nhân không ngờ nơi hẻo lánh này lại có người biết sử dụng bát tiên. Lúc này không kịp lấy túi càn khôn nữa, hắn chỉ có thể tạm thời phong ấn nó. Đúng lúc bình minh vừa ló dạng, dù đã có Hoa Vi Đà trong tay, Nhiên Chỉ cũng không muốn dây dưa thêm. Thân ảnh hắn dần biến mất, sự việc lần này cuối cùng cũng khép lại. Trương Tiểu Nhiên cứ ngỡ cuộc sống sẽ bình yên từ đây, nhưng bà Chuông lại báo cho anh một tin dữ. Ngày hôm sau khi sự việc kết thúc, anh được mời đến. Trước mặt anh là một bát cơm trắng cắm đôi đũa thẳng đứng. Khi Trương Tiểu Nhiên vừa ngồi xuống, mọi người bắt đầu nâng chén và chúc tụng. Vừa ăn cơm, anh vừa hỏi bà về độc cóc trong người Lạc Tuyết. Bà bảo rằng Lạc Tuyết đã được người nhà đưa về chữa trị, chắc có hy vọng cứu chữa. Trong bữa tiệc, anh còn nghe kể về trận pháp 8 huyết đêm đó thực chất chỉ để dọa người. Không ai thực sự có thể vận dụng được nó. Ngay lúc anh đặt đũa xuống thì bỗng ngã xuống đất. Thấy anh ngã gục, bà Chuông ra hiệu cho hai người bên cạnh. Được rồi, bắt đầu đi thôi. Mỗi khi tôi cắm thẳng đũa vào bát cơm, thường sẽ bị giày la một trận. Vì đây là cơm cúng, chỉ dành cho người chết. Nếu người sống ăn phải cơm cúng, thì trong giấc mơ sẽ vượt qua dương giới. Nếu có thể vượt qua dương quan, sẽ biết được thời gian còn lại của mình. Ngay khi bà Chuông cắm 3 chiếc đũa vào miệng Trương Tiểu Nhiên, ý thức của anh cũng dần trở nên mơ hồ. Khi anh mở mắt ra lần nữa, thì thấy mình đang đứng trước nhà mẹ. Dù anh có kêu gào thế nào, mẹ và người đi đường cũng không thấy anh. Khi mẹ anh bước vào con hẻm, anh thấy hai người cầm dao đi theo sau. Lo sợ mẹ gặp nguy hiểm, anh vội chạy theo. Trương Tiểu Nhiên không suy nghĩ nhiều, lao đến chặn hai kẻ cầm dao. Chưa kịp phản ứng, một trong hai kẻ đã dí lưỡi dao vào cổ anh. Trong khi đó, ở thế giới thực, bà Chuông nhìn thấy trên cổ anh đột nhiên xuất hiện vệt máu. Đây là dấu hiệu anh đã gặp phải cửa ngạ quỷ. Bà nhanh chóng đốt giấy tiền. Khi Trương Tiểu Nhiên bị bao vây, từ túi áo anh bất ngờ xuất hiện một xấp tiền giấy. Những kẻ bao vây thấy vậy liền cướp tiền và không làm khó anh nữa. Nhưng ngay sau đó tiếng gà trống gáy vang lên. Con gà trống ấy vô cùng dữ tợn, trước mặt Trương Tiểu Nhiên, nó bắt đầu nuốt chửng những con chuột. Sau đó, nó lao vào anh tấn công điên cuồng. Ngoài đời, bà Chuông cũng cảm nhận được điều gì đó, bà bắt đầu rải hạt kê vào bếp lửa. Cùng lúc đó, trong túi áo của Trương Tiểu Nhiên cũng chảy ra chất lỏng. Nhân lúc con gà trống mổ hạt kê, Trương Tiểu Nhiên quay đầu chạy trốn, chạy sâu vào con hẻm. Nhưng chưa kịp thoát, anh lại gặp trở ngại. Vài con chó đen xuất hiện chắn đường. Đây là cửa chó dữ, cửa đen nguyền. Những con chó đen này chặn đường đi của anh, muốn chết à, muốn chết à. Đột nhiên trên tay Trương Tiểu Nhiên xuất hiện một cây gậy đập chó. Với sự trợ giúp của cây gậy, anh nhanh chóng đánh đuổi lũ chó dữ, rồi tiếp tục chạy dọc theo con hẻm. Khi đến cuối hẻm, anh thấy một quán thịt nướng. Chàng trai, có muốn ăn không? Cuối cùng Trương Tiểu Nhiên cũng gặp một người có thể nói chuyện. Anh vội hỏi ông chủ đây là đâu. Ông chủ cười lớn, nói rằng đây là phố Thập, đã đến đây thì không thể quay lại. Sau đó, ông ta lấy một xiên thịt nướng đưa đến trước mặt Trương Tiểu Nhiên. Muốn qua đây thì ăn hết xiên này. Không biết chuyện gì đang xảy ra, Trương Tiểu Nhiên đành ngoan ngoãn ăn. Người đàn ông chỉ vào cửa cuốn phía sau, nói rằng phải trả lời 3 câu hỏi mới có thể rời đi. Câu hỏi thứ nhất, làm sao để cuộc đời con người nở rộ như hoa mùa hạ và chớt đi như lá mùa thu? Trương Tiểu Nhiên suy nghĩ một lát, có lẽ là niềm tin. Chỉ khi con người có niềm tin, thì cuộc sống mới có ý nghĩa. Câu hỏi thứ hai, con người có thể tái sinh không? Cuộc sống của con người chỉ có một lần, có người thậm chí sống một lần cũng đã quá khó khăn. Câu hỏi cuối cùng, bây giờ cậu có đau bụng không? Trương Tiểu Nhiên ngạc nhiên trước câu hỏi lạ lùng, nhưng vẫn thật thà trả lời. Không đau. Ngay lập tức, một cánh cửa hiện ra sau lưng người đàn ông. Trương Tiểu Nhiên không hỏi thêm gì, liền chạy về phía cánh cửa. Trong thực tại, lá bùa hộ thân trên người anh đột nhiên vỡ tan. Anh bất chợt bừng tỉnh, như vừa trải qua một giấc mơ quá đỗi chân thực. Bà Chuông bắt đầu giải thích cho Trương Tiểu Nhiên tại sao bà lại bắt anh ăn cơm cúng. Tất cả đều vì đêm đó Trương Tiểu Nhiên đã mời 3 vị tiên vào thân tại chùa. Anh không phải đệ tử xuất sắc, cũng không có bảo gia tiên. Việc mời 2 vị tiên nhập thân sẽ tiêu hao rất nhiều tuổi thọ. Sau đó, bà đưa anh một bát trà dầu, nói rằng uống vào sẽ có thể hóa giải vận mệnh. Ngay khi trà dầu vừa vào miệng, bụng anh bắt đầu sôi lên. Chất nôn dưới đất từ từ nổi bọt, rồi dần biến thành những con sâu nhỏ dính đầy hạt kê. Bà Chuông giải thích, đây gọi là côn trùng đoán mạng. Nôn ra bao nhiêu con nghĩa là anh còn bấy nhiêu ngày để sống. Trương Tiểu Nhiên nhìn đống sâu trên mặt đất, bị sốc đến mức không thốt nên lời. 9 tháng thôi sao, con chả kịp để thi đại học. Ông chú đứng cạnh nhìn Trương Tiểu Nhiên bình thản, không khỏi ngợi khen lòng can đảm của anh. Không ngờ anh còn trẻ mà đã điềm tĩnh đến vậy. Được rồi, tôi không đùa nữa. Thực ra, mỗi con sâu tượng trưng cho một ngày, cậu còn lại 9 ngày để sống. Nói xong anh nhặt con sâu lên, con sâu lập tức tan biến. Nhìn kia, giờ chỉ còn lại 8 ngày.
Trên đường về, Trương Tiểu Niên vô cùng chán nản. Anh không hiểu sao cuộc sống của mình lại thay đổi nhiều đến thế, và không biết nếu người khác biết rằng anh chỉ còn sống 8 ngày sẽ làm gì. Dù sao thì những điếu thuốc mà trước đây anh tiết kiệm, giờ hút không chút tiếc nuối. Không biết có phải là ảo giác hay không, anh đột nhiên thấy hồn ma của Mã Tam Xuyên. Trương Tiểu Niên không sợ hãi, anh giả vờ tỏ ra thoải mái, "Đồng đạo, lâu rồi không gặp, thực sự rất nhớ. Sắp tới đây tôi cũng sẽ gặp anh thôi." Cho đến khi Mã Tam Xuyên nhận điếu thuốc từ miệng anh, Trương Tiểu Niên mới nhận ra đây không phải là ảo giác. "Đừng nói linh tinh, tôi chỉ còn thời gian một điếu thuốc. Tôi sẽ chỉ cho cậu một cách để kéo dài tuổi thọ. Chặt 3 thi thể, tìm thần canh." Tuổi thọ của con người thực ra do 3 thi thể trong cơ thể kiểm soát. Mỗi khi ngày canh thân đến, 3 thi thể trong cơ thể sẽ báo cáo hành động của cậu với âm gian, từ đó quyết định tăng hay giảm tuổi thọ. Cậu chỉ cần trong trạng thái nửa tỉnh nửa mê dẫn dắt 3 thi thể để tiêu diệt chúng. Khi đó, chúng sẽ không thể báo cáo với âm gian. Lúc này, cậu cần nhanh chóng tìm đến một ông lão mặc áo choàng vàng. Ông ấy chính là thần canh, sau đó đưa cho ông ta món đồ lấy được từ việc tiêu diệt 3 thi thể, cậu sẽ có cơ hội kéo dài tuổi thọ. Ngày canh thân của cậu là từ 5 giờ tối ngày mai đến 5 giờ sáng. Trong khoảng thời gian đó tuyệt đối không được ngủ. Tôi có 2 chiếc đinh gỗ ngô đồng, chuyên dùng để đóng 3 thi thể, cậu giữ cẩn thận. Chuyện này tuyệt đối không được để người khác biết, nếu không hậu quả sẽ khó lường. Cậu đã từng chơi trò chơi gọi hồn hắc đại tỷ chưa? Trò này cần dùng một con bướm đen tuyền. Trước tiên, cố định các bộ phận của con bướm đen lên các chữ sinh, tử, định, ly, biệt. Sau đó lấy một cây đinh đâm vào ngón trỏ của những người tham gia trò chơi. Tiếp đó, mọi người đặt ngón trỏ lên cánh bướm và cùng đọc câu thần chú. Trong quá trình này, thân con bướm sẽ run rẩy không ngừng cho đến khi thoát khỏi đinh. Lúc này, người chơi có thể theo thứ tự đặt câu hỏi cho hắc đại tỷ. Cơ thể con bướm sẽ bò về 4 hướng để trả lời câu hỏi. Nhưng khi đến lượt Tiểu Huệ hỏi, đèn trong phòng đột nhiên tắt. Trong bóng tối, mọi người đột nhiên nghe thấy tiếng mèo kêu. Sau đó, cô gái tên Tiểu Huệ như bị nhập, chạy thẳng ra ngoài. Nghe xong câu chuyện, Trương Tiểu Niên khuyên cô gái không nên chơi trò gọi hồn này. Vì đặc điểm của những trò chơi này là làm suy yếu khí dương để đạt được mục đích gọi hồn, rất dễ bị tà ma nhập vào. Trương Tiểu Niên đang chuẩn bị kế hoạch cho hành động chặt 3 thi thể vào tối mai, thì nhận được tin cầu cứu từ Lưu Vũ Hân. Khi họ đến nơi, thấy cô gái kia đang ngồi trên đất với tư thế kỳ dị. Anh dùng mắt Lạc Thiền để dò xét tình hình của cô ấy. Trong mắt anh, tà ma trên người Tiểu Huệ có đến 4 nhánh đuôi. "Cậu thanh niên, cậu đang sử dụng mắt Lạc Thiền sao?" Trương Tiểu Niên nhận ra mình bị phát hiện, nhưng cũng không có ý định trốn. Vì trong ghi chép của lão đồng, 1 nhánh là yêu, 2 nhánh là ma, 3 nhánh, 4 nhánh là độc cô thọ. Với chút thực lực này, trước mặt độc cô Tho thì không thể nào trốn thoát. Quả nhiên, ngay khi nhận ra mắt Lạc Thiền thì độc cô Tho đã đoán được Trương Tiểu Niên là truyền nhân của dòng họ Thông Thắng. Độc cô Tho vốn là yêu quái mèo 7 mạng, trong đó 3 mạng đã bị tổ sư của Trương Tiểu Niên chém đứt. Nghe xong, Trương Tiểu Niên hiểu rằng chuyện này khó lòng kết thúc êm đẹp. Anh liền thi triển Kim Thiền thoát xác để cố thoát thân, nhưng bị độc cô Tho dễ dàng chặn lại. Nhưng hắn không có ý định giết Trương Tiểu Niên, mà muốn chiếm lấy thân thể của anh. Khi độc cô Tho thi triển pháp thuật, ý thức của Trương Tiểu Niên cũng dần trở nên mơ hồ. Khi linh hồn của độc cô Tho xâm nhập vào cơ thể của Trương Tiểu Niên, hắn kinh ngạc phát hiện không thể xâm nhập vào nguyên thần của anh. Đồng thời, túi càn khôn trên lưng Trương Tiểu Niên do Nhiên Chỉ đạo nhân phong ấn cũng bắt đầu phát nhiệt. Hơi lửa dị thường do Nhiên Chỉ lưu lại đang ăn mòn linh hồn của độc cô Tho. Để tự bảo vệ, hắn buộc phải dùng đuôi để rút linh hồn ra khỏi cơ thể Trương Tiểu Niên. Nhưng hắn không biết túi càn khôn chuyên hút hồn phách, vừa rời khỏi cơ thể Trương Tiểu Niên, hắn đã bị túi càn khôn hút vào. Không biết bao lâu sau, Trương Tiểu Niên mới tỉnh lại trên giường bệnh. Anh chưa kịp hỏi gì khác mà chỉ hỏi cô gái về thời gian hiện tại. Nghe rằng lúc này đã là 12 giờ trưa, anh mới thở phào nhẹ nhõm. Sau khi tiễn cô gái rời đi, anh bắt đầu chuẩn bị cho việc chặt 3 thi thể vào tối nay. Muốn bước vào canh thân cảnh, cần phải dùng vải đen trải nền, rồi đặt 3 cây nến lên các vị trí trên, giữa và dưới của cơ thể, bôi kem đánh răng dưới lòng bàn chân và kẽ ngón tay. Tương truyền thứ này có thể đưa người ta vào trạng thái nửa tỉnh nửa mơ. Tay trái cầm tỏi để dẫn nguyên thần ra ngoài, tay phải cầm quả xanh để nguyên thần dễ dàng trở về. Trong quá trình chém 3 thi, nhất định phải đảm bảo mình không ngủ gật. Khi ánh nến trên đỉnh đầu chuyển sang màu xanh lá, điều đó có nghĩa là thi trên sẽ xuất hiện trước. Lúc này, anh nhanh chóng bóp nát củ tỏi, nhờ vào mùi tỏi này, Trương Tiểu Niên có thể bước vào cảnh giới canh thân và nhìn thấy 3 thi. Một thoáng mơ màng trôi qua, anh thấy một Trương Tiểu Niên khác tách ra từ thân mình. 3 thi thực chất là tâm ma của chính bản thân, thấy một bản sao của mình, Trương Tiểu Niên có chút bối rối, nhưng để tiếp tục sống, anh chỉ có thể ra tay với 3 thi của mình. Nhưng ngay khi con dao đâm vào cơ thể, người đứng trước mặt lại biến thành tên béo. Hắn vừa khóc vừa chỉ trích Trương Tiểu Niên, rằng nếu không có anh, thì hắn và Tiểu Lục đã không chết. Đây là nỗi đau dai dẳng trong lòng Trương Tiểu Niên. Bạn bè bên cạnh lần lượt rời xa anh. Lúc này, anh không còn muốn chặt 3 thi để kéo dài tuổi thọ nữa. Nhưng ngay khi nhìn thấy móng tay của tên béo, anh bỗng tỉnh ngộ. Anh vung cây đinh chắc bá đập vào trán hắn, bởi vì một chút ý thức còn lại nhắc nhở anh rằng chỉ có móng của 3 thi mới là màu đen. Nhặt mảnh móng đen rơi ra từ thi trên,
anh hiểu rằng vật mà Mã Tam nhắc đến chính là thứ này. Sau đó, anh nhìn về phía thân mình, trong chốc lát, thi giữa và thi dưới sẽ xuất hiện. Anh biết làn khói vàng là thi giữa chủ về sự thèm ăn, còn làn khói đỏ là thi dưới chủ về dục vọng. Trương Tiểu Niên theo dấu hiệu tìm thấy một trong ba thi, không ngờ ngay trong cảnh giới canh thân, phân thân của cơn đói vẫn ăn mì gói với xúc xích. Thấy bản thân mình quá mức nghèo khó, anh đập thẳng cây chắc bá vào trán hắn. Vừa nhặt vật rơi xuống, anh cảm thấy một cảm giác ẩm ướt bên tai. Quay lại thì thấy Đường Lạc Tuyết mặc đồ gợi cảm đang ôm lấy anh từ phía sau. Dù biết cô gái là do thi dưới biến thành, Trương Tiểu Niên vẫn không thể giữ vững đạo tâm. Anh vừa cố nén cơn ham muốn, vừa đẩy cô gái ra, nhưng Đường Lạc Tuyết vẫn tiếp tục cuốn lấy anh. Đúng lúc đó, hình như trong túi càn khôn của Trương Tiểu Niên cũng có thứ gì đó đang muốn thoát ra. May mắn là củ tỏi trong túi đã phát huy tác dụng kịp thời, cắn một cái đau điếng. Trương Tiểu Niên hét lên đau đớn, nhưng hành động này cũng đã thành công dập tắt ham muốn của anh. Cây chắc bá lại được vung xuống, lúc này ba thi đều đã bị tiêu diệt. Giờ chỉ cần tìm được thủ canh thần là có thể kéo dài tuổi thọ. Sau một hồi tìm kiếm, anh cuối cùng cũng tìm thấy một người sống trong cảnh giới canh thân. Khi còn đang băn khoăn vì sao lão nhân không mặc áo vàng, một chiếc chậu đồng đã bị ném xuống chân anh. Trương Tiểu Niên không còn cách nào khác, đành ném hết những vật do ba thi để lại vào trong đó. Không lâu sau, cơ thể của lão nhân bắt đầu tỏa ra một luồng ánh sáng vàng. Trương Tiểu Niên chăm chú nhìn kỹ, thì ra đây chính là lão nhân áo vàng mà Mã Tam nhắc đến, thủ canh thần. Lần giao đấu đầu tiên giữa thần và ma kết thúc với chiến thắng hoàn toàn của âm ma đạo. Tưởng rằng sau khi chặt ba thi sẽ được kéo dài tuổi thọ, thủ canh thần lại cho biết anh chỉ có thể kéo dài thêm 3 ngày. Mỗi ngày sau đó, ba thi trong cơ thể sẽ tái tạo lại, chu kỳ này cứ lặp đi lặp lại mới có thể kéo dài tuổi thọ. Trương Tiểu Niên thất vọng trở về, nhưng độc cô đà trong túi càn khôn lại không chịu yên. Hắn bất ngờ giật lấy chiếc mũ của thủ canh thần, làm lộ ra khuôn mặt ghê rợn. Lúc này, hắn như thể là một loài ký sinh trong cơ thể Trương Tiểu Niên, nếu anh chết, hắn cũng không thể sống. Thấy không thể tìm ra cách kéo dài tuổi thọ từ thủ canh thần, độc cô đà liền nuốt chửng ông ta. Trận chiến giữa thần và ma chỉ là khoảnh khắc ảo tưởng. Khi mọi thứ lắng xuống, thủ canh thần đã nằm chết dưới chân Trương Tiểu Niên. Sau đó, từ chậu đồng xuất hiện 2 con cá, một đen một trắng, chúng quấn lấy nhau, cuối cùng biến thành 3 hình thái cực. Trương Tiểu Niên nhận lấy 2 viên ngọc do cá linh hóa thành, cảm nhận một mệnh cách mới đang bắt đầu nảy sinh trong cơ thể mình. Thủ canh thần dùng chút sức lực cuối cùng để đóng lại cảnh giới canh thân, ý định giam chết Trương Tiểu Niên tại nơi này. Nhưng lúc này độc cô đà đang chiếm quyền điều khiển thân xác, hắn không sợ gì ngọn lửa minh hỏa chắn đường. Mỗi lần hắn ngã xuống là mất đi một mạng, khi thoát ra khỏi cảnh giới canh thân, hắn đã mất đi 3 mạng. Trương Tiểu Niên có thể cảm nhận được mọi thứ độc cô đà làm bằng cơ thể mình, nhưng anh không biết mình đã phạm tội giết thần. Hôm sau, Mã Tam lại đến tìm anh và trao cho anh chiếc ô hút hồn này, hy vọng sẽ giúp anh vượt qua kiếp nạn sắp tới. Không lâu sau, quả nhiên có 3 lão giả tìm đến. Trương Tiểu Niên cảm nhận sát khí từ họ, liền quay đầu bỏ chạy. Người đứng giữa cảnh báo, trời mưa đường trơn, cẩn thận kẻo ngã đấy. Lời này như có sức mạnh ma quái, Trương Tiểu Niên lập tức ngã sóng xoài. Lão giả áo đen lại nói thêm, đất lạnh thế này, cẩn thận kẻo lún vào đấy. Điều kỳ lạ xảy ra, mặt đất cứng rắn bỗng như biến thành đầm lầy, từ từ nuốt chửng anh. Khi chỉ còn cái đầu lộ ra, một bầy mèo đen xuất hiện kéo anh ra ngoài, nhưng trước mặt 3 lão giả bỗng xuất hiện một con mèo trắng. Vừa xuất hiện, con mèo trắng đã khiến bầy mèo hoang sợ hãi bỏ chạy. Lão giả dùng gậy đè lên đầu anh, cảnh báo rằng số mệnh là không thể nghịch. Phạm tội giết thần, chỉ có con đường chết. Khi đang sắp bị kéo xuống mặt đất, anh vội hét lên rằng áo của thủ canh thần vẫn còn trên người mình. Như một trò chơi, anh lại được họ thả ra. Trương Tiểu Niên giả vờ lấy áo, thực ra đã nắm chặt cây ô hút hồn phía sau lưng. Khi vừa mở ô ra, một sức hút mạnh mẽ từ trong ô tỏa ra, đồng thời xuất hiện vô số bàn tay ma quái chụp lấy mấy lão giả. Không giấu giếm nữa, hình bóng của tứ thần hiện lên sau lưng họ. Một lão giả ném ra một mảnh vải đỏ, theo sau là con mèo trắng. Khi vừa phá vỡ tấm vải đỏ, con mèo trắng hiện nguyên hình, thần thú bạch hổ giáng thế. Độc cô đà ban đầu không muốn đối đầu với 4 vị chấp pháp của thiên đạo, nhưng hắn cũng không thể để Trương Tiểu Niên chết. Sức mạnh của độc cô đà sâu không lường được, chỉ một đòn đã đánh bại thần thú bạch hổ. 3 lão giả nhận ra khí tức của âm ma đạo, và 4 người bắt đầu một trận chiến kịch liệt. Đối mặt với vòng vây, độc cô đà thân đơn lực mỏng, nhưng hắn tu luyện ngũ thập âm ma đạo, có thể triệu hồi ma âm hỗ trợ. Đối mặt với trận thế này, tứ thần cũng không dám lơ là. Nhưng trong thời đại này, đạo cao 1 thước, ma cao 1 trượng, 3 người liên thủ vẫn không địch nổi độc cô đà. Trong hàng trăm năm qua, chưa từng có ai có thể gây tổn hại cho họ, và nay tử kiếp cận kề chỉ vì con người phá vỡ tâm ma, đột phá tại chỗ. 3 người và một con mèo cùng lĩnh hội ý nghĩa của tứ thần thú, họ đã thành công thiết lập tứ tượng hóa sinh đại trận. Một con rồng vàng từ trung tâm trận pháp bay vọt lên trời. Độc cô đà không muốn ngồi chờ chết, dốc hết sức tấn công con rồng vàng. Cho đến khi rồng vàng bị thâm nhiễm bởi âm khí, nó mới tìm được cơ hội sử dụng móng vuốt ẩn giấu thứ 5, tóm lấy độc cô đà. Tiếc thay, ngọn lửa chí diệt phong ấn trong Trương Tiểu Niên bị kích thích mà bùng lên. Lúc này, 3 bên đã đạt được một thế cân bằng. Người phá vỡ thế cân bằng chính là độc cô đà,
Kẻ ma đầu này tu luyện qua nhiều kiếp nhưng chưa bao giờ có thể tiến vào chí ma cảnh. Hắn nửa chính nửa tà, hành sự chỉ dựa vào ý chí bản thân. So với Trương Tiểu Nhiên, hắn càng căm ghét những kẻ giả dối tự xưng thần Phật trước mắt. Nếu đã không còn đường sống, vậy cùng chết đi. Linh hồn độc cô đà tan rã, phá vỡ thế cân bằng. Ngoại trừ Trương Tiểu Nhiên, những người còn lại đều tan biến. Anh trở thành người chiến thắng lớn nhất, không chỉ loại bỏ được ngọn lửa chí diệt phong ấn trong túi càn khôn, mà cả quả bom hẹn giờ là độc cô đà trong cơ thể cũng biến mất. Anh muốn rời đi, nhưng bị một người tự xưng là Tăng Nhị Tiên Sinh kéo vào một không gian đặc biệt. Ông lão đã kể cho anh nhiều điều, từ 10 người biến đạo cho đến luân hồi thiên đạo. Những điều khác anh nghe mà chẳng hiểu gì, nhưng khi ông nhắc đến việc anh có thể dùng thủ canh thần để vào cảnh vân trì hấp thụ tam thi tái tạo mệnh, điều đó khiến Trương Tiểu Nhiên vui mừng đến rơi lệ. Anh chẳng quan tâm đến đại đạo hay tiểu đạo gì, miễn sống sót là điều quan trọng. Không còn vướng bận gì nữa. Nhiên chỉ đạo nhân đã thu thập được huyễn hóa hoa và chí diệt chi hỏa. Nếu hắn thu thập đủ 10 vật của 10 người, vòng luân hồi sẽ hoàn toàn dừng lại. Thiên đạo sẽ thay đổi. Nói nhiều như vậy, ông lão thực ra muốn anh bố trí trận trường sinh giả hải trước. Đây là cách mở cửa luân hồi và ngăn chặn việc đổi đạo. Việc khó khăn nhất của trận trường sinh giả hải là 5 điểm trận pháp. Cần phải thu thập các vật phẩm từ 5 loại yêu ma và thêm một giọt máu của cương thi. Kiểm kỹ lại, Trương Tiểu Nhiên đã có áo giáp da sói, nước mắt nữ quỷ và đôi mắt quỷ vừa mới thu được. Sau đó, ông tặng Trương Tiểu Nhiên một bức tranh chuyển họa bằng kim tuyến, đây là sự giúp đỡ cuối cùng có thể trao. Còn lại phải dựa vào chính bản thân anh, mấy đứa có thể trốn học, nhưng không được đi lấy nước một mình ở phòng nước bên trái. Ngày đầu tiên vào lớp phụ đạo, Trương Tiểu Nhiên có chút tò mò về lời dặn của giáo viên. Lúc này, cậu bạn đeo kính bên cạnh kể về một sự việc xảy ra với người thân. 3 năm trước, một cô em họ của cậu ta học ở đây. Một buổi chiều, vì thấy không khỏe, cô ấy về phòng ký túc xá nghỉ ngơi sớm. Chưa kịp mở cửa phòng, một cơn gió tà từ cuối hành lang thổi qua cửa sổ. Trong gió còn kèm theo những mảnh vụn đen xì. Cô ấy không suy nghĩ nhiều, vào phòng rồi nằm nghỉ. Ngay khi sắp ngủ, cô nghe thấy tiếng ai đó vặn nắm cửa bên ngoài. Cô muốn trở mình để xem, nhưng phát hiện dù tỉnh táo thân thể lại không thể cử động. Đúng lúc này, cửa mở ra, nhiều tro đen bị gió thổi tấp vào người cô. Cô mơ hồ cảm thấy có ai đó bước vào và đang tiến về phía mình. Đột nhiên, cô cảm thấy mình bị nâng lên, và cứ thế, cô không thể tự chủ, bị đưa ra đến chỗ cầu thang. Bác bảo vệ định ngăn cản, nhưng hoàn toàn không đuổi kịp cô gái không chạm đất. Cho đến khi ông tận mắt thấy cô nhảy từ cửa sổ tầng 2 xuống. Theo lời nhân chứng kể, sau khi cô rơi xuống đất vẫn bị nâng lên và trôi đi khoảng 100 mét, cho đến khi vài người qua đường phát hiện có gì đó không ổn và ngăn lại. Người bảo vệ chứng kiến toàn bộ sự việc ngày hôm sau đã nghỉ việc. Khi rời đi, ông còn lẩm bẩm 3 chữ ma nâng người. Kể xong câu chuyện, một chàng trai tên là Lương Long lớn tiếng phản bác. Nếu thực sự tà ác như vậy, lớp học vẽ này không thể tiếp tục hoạt động. Sau đó anh nói mình cần ra ngoài hút thuốc để bình tĩnh lại. Khi thấy không khí trở nên căng thẳng, một nhóm người cùng nhau đến phòng nước để lấy nước. Không ngờ, họ lại gặp phải cơn gió tà đó. Do đông người nên họ không sợ mà còn tò mò nhìn qua cánh cửa. Sau đó, họ nhớ ra Lương Long đang ở ngoài một mình. Nhưng không ai dám mạo hiểm đi tìm cậu ấy. Lúc này Trương Tiểu Nhiên đứng ra, anh cắn ngón tay cái và nhanh chóng chấm máu lên trán từng người. Mọi người đứng yên tại đây, đừng di chuyển, tôi sẽ đi cứu Lương Long. Anh cầm đèn pin ra hành lang, thấy Lương Long đã bị nâng lên. Trương Tiểu Nhiên cố gắng nắm lấy nhưng không được, liền gọi các bạn giúp đỡ. Mọi người cùng nhau kéo mạnh và may mắn ngăn được Lương Long khỏi nhảy qua cửa sổ. Trong tình huống khẩn cấp, Trương Tiểu Nhiên mò trong túi lấy ra chiếc bật lửa, sau đó vẽ ký hiệu máu chấn tả trên ngón tay cái. Anh muốn xem rốt cuộc thứ gì đang giở trò, chợt thấy ở bên hông Lương Long xuất hiện một khuôn mặt ma quái. Chính nó đang nâng Lương Long lên và trượt đi. Trương Tiểu Nhiên không nhượng bộ, thổi mạnh vào con ma quái. Dưới tác động của phù chấn tà, con ma quái tan thành tro bụi trong không trung. Lương Long cũng được cứu xuống an toàn. Một cô gái bị ám ảnh sạch sẽ tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc liền định lau dấu trên trán. Trương Tiểu Nhiên vừa định ngăn cô lại, thì cô gái đã bị nhấc lên không trung. Việc xảy ra bất ngờ, mọi người không kịp ngăn cản, cô gái đã bị kéo bay qua cửa sổ. Trương Tiểu Nhiên bảo mọi người gọi điện nhờ giúp đỡ, còn anh thì đuổi theo trước. Cô gái càng bay càng xa, vô thức bay đến vùng ngoại ô phía tây thị trấn. Khi Trương Tiểu Nhiên đuổi kịp, cô gái đã uống vài ngụm nước bẩn. Anh nhảy xuống nước, cố kéo cô lên bờ, nhưng không ngờ dưới đáy hồ lại có rất nhiều thứ giống như cỏ nước giữ họ lại. May thay, túi càn khôn đã được giải phong ấn, Trương Tiểu Nhiên hút toàn bộ tà khí dưới nước vào túi. Không còn ma quái cản trở, anh dễ dàng cứu cô lên bờ. Lúc này anh mới có thời gian quan sát xung quanh, thấy tro đen bay ra từ nhà hỏa táng bên kia bờ. Tro đen gặp nước không tan, lại bay lên trong gió, lâu dần tích tụ ngày càng nhiều. Có câu, tăng đốt thành xá lợi, người đốt thành bụi đen. Nếu bụi không tan biến, sẽ tích tụ thành mối họa. Trưa hôm sau, anh mang một quả trứng ngỗng đến hồ, chuẩn bị bắt gọn tà khí trong hồ. Theo truyền thuyết dân gian, gà dương quan, ngỗng chặn đường, quả trứng ngỗng này có tác dụng thu hút âm khí. Trương Tiểu Nhiên ném quả trứng ngỗng đã đập vỡ xuống hồ. Chẳng bao lâu, một xoáy nước hình thành ở giữa hồ. Bóng đen di chuyển bên dưới,
Nếu không kiểm soát, những linh hồn này sẽ gây rối cho nhân gian. Nhưng nếu hút vào túi càn khôn, chúng có thể tiến hóa. Theo ghi chép của sách cổ Lão Tùng, mỗi lần túi càn khôn tiến hóa sẽ sinh ra năng lực mới. Sau khi hút hết linh hồn trong hồ, túi càn khôn tiến hóa thêm một cấp, xuất hiện hoa văn huyền u. Dây thắt hoa, thắt dây đỏ, dây thắt xanh. Hãy dùng ngón tay của anh mà thắt nút. Tôi thắt nút còn anh sẽ gỡ nó ra. Tôi thắt dây gai, anh thắt hoa. Anh thắt sai rồi. Trương Tiểu Nhiên tỉnh dậy khỏi cơn ác mộng, cảm thấy xung quanh yên tĩnh đáng sợ. Anh nhìn quanh, thấy thầy và bạn bè đều nằm trên sàn với bụng to lớn. Anh nhìn vào con lươn chỉ còn xương mà vẫn còn đang nhảy nhót, hiểu rằng hiện tượng kỳ lạ trên người bạn bè liên quan đến nó. Vì ở phòng vẽ của lão Tôn từng xảy ra hiện tượng linh hồn nâng người. Nhân cuối tuần, ông dẫn học sinh đi dạo quanh hồ. Đang chuẩn bị câu cá, thì một ông lão chăn cừu đến ngăn lại. Ông lão nói rằng cá trong hồ này không được câu sẽ gặp tai họa lớn. Nhưng các thanh niên không nghe lời, còn suýt xảy ra xung đột với ông lão. Sau khi ông lão đi, lão Tôn quay lại câu được một con lươn. Mọi người quan sát kỹ lưỡng, không thấy có gì đặc biệt ở con lươn này. Nhưng khi nướng xong, họ mới nhận ra mình đã sơ suất. Con lươn hoang dã này không chỉ ngon ngọt mà còn có độ dai, giòn hấp dẫn khi ăn. Trương Tiểu Nhiên, với lòng kính trọng lời cảnh báo của ông lão, không ăn cùng họ. Nghĩ lại những điều kỳ lạ gần đây xảy ra với mình, anh dần dần chìm vào giấc ngủ. Khi tỉnh dậy vì ác mộng, anh thấy cảnh tượng đáng sợ này. Anh vội vàng ném xương cá xuống hồ, rồi cúi đầu cầu nguyện. Chúng tôi chỉ là khách đi qua, không cố ý mạo phạm đến linh hồn cai quản hồ này. Xin hãy tha thứ. Thấy hồ không có động tĩnh gì, anh tiếp tục cúi lạy. Tôi là Trương Tiểu Nhiên, trưởng môn của phái Thông Thắng. Xin hãy rộng lượng bỏ qua. Dù anh cầu xin thế nào, mặt hồ vẫn không chút động tĩnh. Theo thời gian trôi qua, bụng của mọi người càng ngày càng phình ra, như một quả bóng bay lên không trung. Họ bay càng ngày càng cao, nhưng Trương Tiểu Nhiên không thể nghĩ ra cách nào để cứu họ. Chỉ nghe thấy một tiếng bùm và máu mưa rơi xuống mặt anh. Anh kinh ngạc nhìn máu dính trên tay mình, chỉ vì ăn một con cá mà phải trả giá đắt như vậy sao? Con người và sinh vật đều có số mệnh, dù có là mạng đổi mạng cũng nên dừng lại. Nhưng đáp lại anh chỉ là một xác chết rơi xuống lần nữa. Trương Tiểu Nhiên tức giận, dùng toàn lực kích hoạt túi càn khôn, thu hết nước trong hồ vào túi. Anh muốn biết rốt cuộc cái gì lại gây ra sự việc khắc nghiệt như vậy. Cảm nhận được chủ nhân đã xuất hiện, Trương Tiểu Nhiên lại tiếp tục xin lỗi. Anh cầu xin kẻ đối diện tha cho đồng đội của mình, nhưng đáp lại anh vẫn chỉ là một thi thể lạnh lẽo. Trong cơn bi phẫn, anh kích hoạt ma chi nhãn của Độc Cô Đà để lại, kéo đối thủ vào cảnh giới âm ma. Cái đuôi sau lưng anh với sự phẫn nộ tột cùng lao về phía quái vật. Nhưng quái vật chỉ khẽ vung tay, đã dễ dàng chặn đứng đòn tấn công của Trương Tiểu Nhiên. Sau đó, từ thắt lưng của quái vật mọc ra một khúc xương trắng, đầu nhọn của nó ánh lên sắc lạnh. Xương của Trương Tiểu Nhiên bị đánh gãy tan nát, nếu không phải đang ở trong cảnh giới âm ma, chắc chắn đòn này đã lấy mạng anh. Giữa cơn nguy kịch, ma chi nhãn tự động bảo vệ chủ nhân, triệu hồi một hình chiếu của Dương Ma từ Ngũ Thập Âm Ma Đạo. Anh nhận ra kẻ đối diện tu luyện thuật quan cốt, một pháp môn khó thành thạo. Để đạt đến xương trắng, rồi tiến tới xương đen, cần đến cả 1000 năm. Nhưng Dương Ma, một đại ma đầu, không sợ hãi, triển khai tuyệt học ma la xuất thế. Một chiếc cồng âm ma có ký hiệu lạ hiện ra sau lưng anh. Khói mờ ngập trời theo từng đòn tấn công, nhưng quy tắc khói không thương tổn phát huy, đòn này không gây chút tổn hại cho đối thủ. Cùng lúc đó, một con lươn khổng lồ xuất hiện từ khói mờ. Sinh vật này được gọi là Đọa Long, lươn và cá chép có chung số phận nhưng khác cội nguồn. Cá chép hóa rồng khi vượt vũ môn, còn lươn cả đời chỉ biết ngước nhìn trời mây. Có xương rồng nhưng không mang dáng rồng. Nhìn thấy Đọa Long xuất hiện, Dương Ma cũng triệu hồi tổ tiên Dương Ma đối chiến. Nhưng anh chỉ là hình chiếu do ma chi nhãn của Độc Cô Đà triệu hồi, không thể phát huy toàn bộ sức mạnh. Dù đã làm Đọa Long bị thương, hình chiếu của tổ tiên Dương Ma cũng bị ô nhiễm bởi máu của Đọa Long. Máu của Đọa Long hóa thành những xúc tu, bắt đầu nuốt chửng mọi thứ trước mắt. Ngay cả bản thể của Dương Ma cũng không thoát được. Đây là lần Trương Tiểu Nhiên gần với cái chết nhất. Dù đã sử dụng hết mọi thủ đoạn nhưng không lay chuyển được đối thủ. Anh cảm thấy bản thân thật nhỏ bé, vô cùng yếu ớt. Thịt da và xương cốt dần rời khỏi anh. Lẽ ra anh đã chết từ lâu rồi, nhưng tại sao anh vẫn còn ý thức? Giữa sự sống và cái chết tồn tại nỗi sợ lớn và cả cơ hội lớn. Anh hiểu rằng kẻ địch có thể phá hủy thân xác mình, nhưng không thể xóa bỏ ý chí trong lòng. Khoảnh khắc giác ngộ chỉ diễn ra trong chớp mắt, túi càn khôn nhờ cơ hội này tiến hóa lên cảnh giới Hắc La Sát. Trương Tiểu Nhiên đảo ngược tình thế, nuốt trọn con lươn khổng lồ vào túi. Lúc này, phía sau vang lên tiếng vỗ tay. Không ngờ người phàm tục có thể đối mặt sinh tử mà không sợ hãi và còn giác ngộ để siêu thoát. Thứ trên lưng cậu là túi càn khôn phải không? Lão đây hôm nay thật được mở rộng tầm mắt. Trương Tiểu Nhiên nhận ra đó là lão ông chăn cừu ban đầu, liền hỏi ông ta có quan hệ gì với con lươn kia. Hóa ra đầm nước đen này kể từ khi xuất hiện, nơi đây luôn tồn tại một vị tiên và một con lươn. Hai người đồng hành cùng nhau và gọi nhau là huynh đệ suốt hàng ngàn năm qua. Cả hai cùng tu luyện pháp môn quan cốt. Trương Tiểu Nhiên phẫn nộ chất vấn, ngàn năm tu đạo chỉ để theo con đường sát sinh, diệt thọ sao? Trong lòng ông không có chút lòng thương nào sao? Lão già đáp lại, không ai có thể định đoạt thiện ác.
Ta là ác trong mắt ngươi, nhưng ngươi cũng là ác trong mắt ta. Mỗi người đều có lập trường riêng. Cuối cùng, ông khuyên nhủ, vạn vật đều có sinh mệnh, giữ lòng thiện lương vẫn tốt hơn là vì chút khẩu vị mà tổn hại. Trương Tiểu Niên như bừng tỉnh khỏi một giấc mơ, bên tai anh vang lên tiếng cãi vã của đồng đội với lão chăn cừu. Anh nhận ra mình đã quay về khung cảnh bên bờ hồ lúc mới đến. Tất cả những gì vừa thấy chỉ là ảo ảnh sao? Nhìn vào ánh mắt đầy ẩn ý của lão già, Trương Tiểu Niên tự nhủ phải làm mọi cách để ngăn chặn bi kịch xảy ra như vừa rồi. Lão Tôn, hôm nay chúng ta sẽ không ăn cá. Trong tiếng than phiền của bạn bè, Trương Tiểu Niên thở dài.